Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình thử kiểu như làm thử ấy. Mình trộn thử slime với lại cái đất nặng này nè. Sau đó mình chỉ rửa lên một ít thôi nha. Cái này của mình chỉ vẫn hơi dính. Và tiếp theo mình sẽ tách cái này ra. Cái này của mình cực kỳ mềm luôn. Đây của mình hết. Mình sẽ trộn nó với nhau nha. Chỉ một ít thôi. Trộn hai này. Nó kiểu như được chảy ra ấy. Kinh quá. Cho nó cuốn. Cái cho vô thì còn đông rồi nè. Nó vẫn dính các bạn ạ. Là dung dịch còn đông đi. Mình cho nhiều lắm nhé. Nó bớt dính lại rồi nè. Mình sẽ trộn đi. Cái này đông tiếp để cho nó đỡ dính lại đi rồi. Cho dính không còn dính nữa. Mình sẽ chơi thử nha. Đây chỉ là em nữa. Nó kiểu hơi bảo bảo là gì hết. Nhưng mà nói chung là chơi cũng được, cũng đã rồi. Ok dẻo. Như vậy cho nó xinh đẹp rồi.